Hello mọi người, mình là Mai đây. Hôm nay mình đang có mặt tại nơi mà mình đã mong chờ từ rất lâu, đó là Tokyo Disneyland. Hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đi chơi hết những trò hot nhất, ăn thử đồ ăn ở đây và tất nhiên là chụp thật nhiều ảnh xinh nữa nhé. Let's go! Khởi đầu sáng hôm nay thế là chơi biệt thự ma ám. Vâng, các mục bảo đầu xuôi thì đuôi lọt, mà mình chọn ngay cái chỗ lại sống lưng này để khởi động một ngày mới thì đúng là tỉnh cả người ấy. Mọi người thì đừng có khinh mấy cái trò mô hình này nhé. Đỉnh nhất vẫn là mấy cái hiệu ứng gương với bóng ma nhảy múa ở phòng tiệc ấy, nhìn nó real đến cái mức mà mình phải dụi mắt mấy lần. Vừa thoát khỏi những bóng ma u ám là tụi mình quay xe sang một bầu trời rực rỡ luôn đây, và mục tiêu tiếp theo ngay sát vách chính là tiệc trà của nhà Alice, những tách trà xoay vòng kinh điển của nhà Disney. Hôm nay thì hàng chờ cũng bắt đầu dài rồi, nhưng may là trò này luôn chuyển khách khá nhanh nên là tụi mình quyết định xếp hàng luôn. Điểm cộng lớn nhất là bạn có thể tự điều chỉnh độ xoay nha, muốn nhẹ nhàng sống ảo hay muốn bay màu tiền đình là do cái tay mình quay. Sau màn xoay tách trà mà muốn bay màu cái tiền đình thì tụi mình quyết định đi tìm một chút bình yên, và địa điểm tiếp theo không đâu khác chính là It's a Small World, chuyến du hành quanh thế giới phiên bản tí hon siêu đáng yêu. Trò này thì được ngồi trên thuyền thả trôi theo dòng nước và ngắm nhìn hàng trăm búp bê mặc trang phục truyền thống của đủ các quốc gia. Ưu điểm cực lớn là trò này siêu mát, ngồi nghỉ chân tránh nắng là hết ý ấy, lại còn chụp hình quay clip sống ảo thì lung linh thôi rồi. Còn cái nhược điểm ấy hả, cẩn thận nha, cái giai điệu bài hát này nó ám ảnh cực kỳ ấy, kiểu bước ra khỏi trò chơi rồi mà trong đầu vẫn cứ It's a small world after all cho xem. Rời khỏi thế giới búp bê ngọt ngào thì tụi mình tạt ngang ngay kế bên để tiếp tục chơi hành trình cùng chú bé người gỗ Pinocchio. Tụi mình thì sẽ được ngồi trên một chiếc xe gỗ nhỏ và đi xuyên qua những thước phim về cuộc đời của Pinocchio, từ lúc ở đảo vui chơi đến lúc cá voi khổng lồ nuốt chửng. Kỹ xảo ở đây thì kiểu vẽ tay truyền thống nên là nhìn rất là hoài niệm luôn ấy. Điểm cộng thì hàng trò thường là khá ngắn ấy. Vừa xong cái chuyến phiêu lưu của Pinocchio thì tụi mình tất ngay vào bên cạnh để gặp nàng Bạch Tuyết. Đây không phải là một chuyến đi dạo hoa cỏ mùa xuân đâu mọi người ơi. Trò này thì thực chất tập trung vào cái hành trình trốn chạy của Bạch Tuyết hơn là cái sự lãng mạn ấy. Ưu điểm lớn nhất thì không gian ở đây cực kỳ vibe cổ điển, nên đoạn mụ phù thủy hiện ra trong gương hay là cảnh khu rừng ma quái được làm thì rất là ấn tượng, cảm giác hồi hộp ý nghĩa. Tuy nhiên về nhược điểm thì nếu bạn mong chờ một cái kết hoàng tử hôn công chúa rực rỡ thì có thể sẽ hơi hụt hẫng một xíu vì nó kết thúc khá nhanh ấy. Chốt lại thì đây vẫn là một cái trò đơn giản không thể bỏ qua nếu mà muốn trải nghiệm trọn vẹn cái khu fantasy này. Cuối cùng thì cũng thoát khỏi mụ phù thủy rồi, giờ đi tìm cái khác thôi. Ok, sau một hồi càn cất mấy cái trò cổ tích thì giờ mình đã đổi gió sang hệ phiêu lưu một tí nhá. Tụi mình thì đang lên bè để ra đảo Tôm Soi rồi nè. Nhìn cái bè gỗ đi này trông vai kiểu đi bụi thực sự luôn ấy. Điểm cộng to đùng của cái đảo này là nó tách biệt hoàn toàn với cái sự xô bồ ở ngoài kia. Và kiểu như là mình đi trốn ở giữa Disneyland ấy. Ở đây thì không có đường ray gì hết, mình thì được tự do chui vào hang động này rồi leo lên cầu treo. Nhưng mà có một điểm trừ nhỏ là trò này khá tốn sức nha. Team nào mà lười vận động hay là sợ mỏi chân là phải cân nhắc. Vì lâu trò nãy giờ thì mình cũng hơi thở bằng tai đấy. Ở đây thì đảo đóng cửa sớm lắm nên là đừng có mải chơi mà bị kẹt lại là không có ai cứu đâu nha. Sau một hồi leo trèo dã rời ở trên đảo thì bụng mình cũng bắt đầu biểu tình dữ dội, và đến đây thì không thể nào bỏ qua được cái món huyền thoại này được, chính là đùi gà sông khói khổng lồ. Sau 15 phút chờ đợi thì siêu phẩm cũng đã ở trên tay mình rồi, và nhìn cái size của nó đi, nó to gần bằng cái mặt mình luôn chứ đùa. Ưu điểm đầu tiên là mùi thơm nó nức mũi luôn ấy. Thịt gà thì được xông khói cực kỳ đậm đà, bên ngoài lớp da vàng ươm, cắn một miếng là nước thịt nó ứa ra mềm và mọng nước kinh khủng, cảm giác vừa ngồi nghỉ chân vừa gặm cái đùi gà này giữa tiết trời này thì đúng là đỉnh của chóp. Còn nhược điểm hả, chắc chắn là ăn xong là sẽ hơi bị mỏi mồm vì to quá. Tất cả mọi người nhớ chuẩn bị thật nhiều khăn giấy nhá, vì món này ăn xong là tay chân lem nhem hết cả đấy. Ăn xong cái đùi gà to bự là cái bụng mình nó bắt đầu đình công luôn và không muốn đi bộ nữa. Thế nên là tụi mình quyết định lên chuyến tàu hơi nước Crystal River này để du ngoạn một vòng.
Điểm cộng lớn nhất là thay vì đi bộ dã rời thì chúng ta chỉ cần ngồi yên một chỗ và được ngắm nhìn toàn cảnh khu Adventureland và Frontierland từ trên cao. Cảm giác mà gió lướt qua mặt, nghe tiếng xình xịch của tàu và ngắm mấy chú hươu hay thác nước chảy thì nó healing cực kỳ luôn đấy mọi người. Mọi người có biết là mình thích nhất điều gì khi ngồi trên chuyến tàu này không? Đó là dù mình chỉ là người lạ đi ngang qua, nhưng mà những bạn nhân viên hay thậm chí là các khách khác đang đi thuyền phía dưới đều vẫy tay chào nhau cực kỳ là nhiệt tình luôn. Và ngồi trên toa tàu gỗ nghe tiếng còi hú vang cả một góc trời thì tự nhiên ấy, mình nhớ lại cái hồi nhỏ xíu mà hay xem mấy cái phim cao bối Mỹ ấy. Lúc đó ấy, thì chỉ ước một lần được chạm vào tay vào những đoàn tàu như thế này thôi ấy. Có những lúc cuộc sống người lớn thì làm mình mệt mỏi quá, thì những giây phút thảnh thơi ngắm nhìn cỏ cây như thế này thì lại là lúc mình thấy được là đứa trẻ nhất ấy. Thôi, đẹp không? Đẹp không? Đẹp không? Nhìn kìa, đang ngắm cảnh thì chóng á. Nghỉ ngơi như thế là đủ rồi, giờ thì vào việc thôi mọi người ơi. Tụi mình đã có mặt tại Big Thunder Mountain, chuyến tàu lượn xuyên qua mỏ khai thác vàng bỏ hoang. Ưu điểm của trò này là không có những cú rơi thẳng đứng đầu tim, nhưng thay vào đó là những khúc cua khét lẹt và tốc độ cực nhanh xuyên qua hang động. Còn nhiều điểm hả? Chắc chắn là cái hàng chờ vô tận này rồi, mà nếu không có thì xác định là đứng mỏi gối luôn đấy nha. Và cả sau khi chơi xong thì tóc tai sẽ hơi thời trang băng lá liễu một tí. Vì hơi khát nên là mình đã mua chai nước chanh này của Disney, của cái nhãn siêu đáng yêu, siêu đáng yêu. Cái này thì mọi người uống cho biết thôi nha, chứ nó không ngon đâu. Đó là nước soda ấy, soda chanh rồi ạ. Đi. Tạm biệt những ngọn núi khô cằn ở miền Tây thì giờ mình sẽ đưa mọi người vào sâu trong rừng rậm Amazon đây. Trò này là một chuyến du hành bằng thuyền xuyên qua những vùng đất hoang dã nhất và từ Đông Nam Á đến tận châu Phi ấy. Và điểm thu hút đặc biệt nhất của trò này không phải là mấy cái con thú mô hình đâu, mà chính là các anh chị thuyền trưởng skipper ấy. Họ sẽ show và kể chuyện hài hước suốt cả chuyến đi ấy. Về nhược điểm thì đây có là trò chơi dựa trên lời thoại rất là nhiều, nên là nếu bạn không biết tiếng Nhật thì có thể sẽ hơi khó để bắt kịp mấy cái câu đuổi trending của skipper. Nhưng dù lại thì cảnh quan rừng rậm được làm rất tỉ mỉ, mấy chú voi phun nước thì nhìn real. Sau khi thám hiểm rừng rậm xong thì gặp một cái nhà hàng này, chúng mình đã quyết định vào và gọi ly cà phê thơm lừng cùng với Mickey Churros, cái món ăn vặt quốc dân mà ai đến Disney cũng phải thử ấy. Mình ngủ rất ít nên là mình phải uống cà phê để trụ đến 9 giờ ngày hôm nay. Miru. Ok, sau khi đã nạp đủ caffeine và đường thì tụi mình tiến tới mục tiêu lớn nhất ngày hôm nay, người đẹp và quái vật. Phải nói là đứng trước tòa lâu đài của quái vật thôi mà mình đã phải wow không ngớt miệng rồi, vì nhìn nó lung linh và đồ sộ như bước ra từ trang sách ấy. Nhưng mà đúng là cái gì hot thì cũng có cái giá của nó. Điều điểm duy nhất chính là thời gian chờ đợi của có thể lên tới 120 đến 150 phút là chuyện bình thường ấy. Lời khuyên chân thành là nếu không muốn hóa đá khi xếp hàng thì mọi người nên mua vé ưu tiên để đi vào lối ưu tiên nha. Đắt xíu nhưng mà cực kỳ xứng đáng. お城にかかった呪いを解いてくれるかもしれないの。でもそのためにはあの Ưu điểm lớn nhất của trò này chính là công nghệ đỉnh cao. Những con robot animatronic ấy thì nhìn real dã man. Từng cử chỉ ánh mắt của Bella và quái vật thì đều cực kỳ mượt mà, kết hợp với âm nhạc vang lên. Thề là mình đã nổi da gà vì quá cảm động, cứ như đang trực tiếp tham gia một cái bộ phim ấy.
じわるよそれでも不思議でなぜか憎めない気がする彼女が僕を見てそしてそっと触れてくれた怯えても震えても芽生えているから俺の言った通りになったな僕だよ東京ディズニーランド 1, 2 Cuối cùng thì khoảnh khắc mong chờ nhất buổi tối hôm nay cũng tới rồi, và đây chính là lễ diễu hành ánh sáng mà mình mong chờ nhất ngày hôm nay sau lễ pháo hoa. Have you been good people? Hi, how are you? Nice to see you. Wow, looking good. Oh, Flynn, it's so beautiful outside. Sure is. Good evening and welcome to Agrabah. Tonight is an incredible night. Yes, very, very romantic. Look, Jasmine, the city's glowing. Oh, Aladdin, it's so beautiful.
Mọi người ơi, cuối cùng thì khoảnh khắc mà mình mong đợi nhất, trông chờ nhất trong cả chuyến đi Disneyland lần này cũng đã tới rồi. Và sau khi đã dạo dưới cái lạnh tê tái của Tokyo buổi chiều tà, rồi đắm chìm trong lễ diễu hành ánh sáng, thì đây, bầu trời lúc này chính là món quà tuyệt nhất. Ngay trên đỉnh đầu mình thì những bông pháo hoa đầu tiên đang nở rộ giữa màn đêm, lấp lánh như hàng vàng kim cương vậy. Nói thật thì là dù đôi bàn tay của mình đang run rẩy cầm cặp vì lạnh, nhưng khi nhìn lên bầu trời rực rỡ này thì mình cảm thấy mọi cái mệt mỏi hay là việc chờ đợi từ sáng sớm đều hoàn toàn xứng đáng cả ấy. Sometimes a leap of faith is all it takes. So laugh and take flight, reach for the stars. You'll fly much further than you know. Reach for the stars. It's all you're waiting for. Reach for the stars. The power's inside of you to soar. Reach for the stars.
là 9 giờ và chuẩn bị đến giờ công viên đóng cửa, cho nên là bọn mình sẽ ra để đi về nhá. Bye bye mọi người đã xem đến đây. Xin chào và hẹn gặp lại nha.